Vì vậy cho nên trong cái giới thứ tư này mình phải làm thế nào để có những cái chi tiết như vậy, những cái khía cạnh như vậy của chánh ngữ. Mình phải đưa vào trong năm giới của mình cả bốn cái giới này về ngữ, về khẩu nghiệp, về ngữ nghiệp. Và trong giới tiếp hiện thì 14 giới tiếp hiện thì mình chỉ có 2 giới về ngữ. Và sau này khi mà mình tu chính giới tiếp hiện thì mình cũng phải đưa bốn cái giới này đi vào cho nó đầy đủ. Cái giới thứ tư của năm giới tuy là nói về khẩu nghiệp, về lời nói, nhưng mà nó đi đôi với là cái nghe. Một bên đó là lỗ tai, một bên là con cái miệng để nói và lỗ tai để nghe. Và cái giới thứ tư mà mình đang hành trì đó, trong giới thứ tư mà mình đang hành trì đó, thì cái ái ngữ nó đi đôi với cái lắng nghe với tâm từ bi. Và khi mà mình có khả năng lắng nghe với tâm từ bi, mình hiểu được, mình thấy được những nỗi khổ niềm đau của người khác, thì tự nhiên trong lòng mình nó êm dịu trở lại và nó phát sinh ra cái chất liệu từ bi ở trong trái tim. Vì vậy cho nên mình nói lời ái ngữ rất là dễ dàng. Nói lời ái ngữ rất là dễ dàng. Cho nên cái lắng nghe nó phải đi đôi với cái ái ngữ. Và muốn lắng nghe là một cái loại quán chiếu. Quán chiếu không phải là chỉ quán chiếu bằng con mắt, mà phải quán chiếu bằng cái lỗ tai. Quán chiếu bằng con mắt thì cũng có thể thấy được những nỗi khổ niềm đau, mà dùng cái lỗ tai để lắng nghe cũng có thể thấy được những cái nỗi khổ niềm đau của người kia. Đều gọi là quán hết. Quán tự tại, quán thế âm, lắng nghe âm thanh của cuộc đời. Quán thế âm tức là lắng nghe, mà lắng nghe cái âm thanh đó. Và khi mà mình dùng con mắt và lỗ tai của mình để quán thì mình thấy được nỗi khổ niềm đau của người kia, và tự nhiên chất lượng từ bi nó tràn đầy và mình biết nói lời ái ngữ. Con xin tập quán chiếu để thấy được những khổ đau và khó khăn của người khác, để có thể dễ dàng sử dụng được các phép ái ngữ và lắng nghe, nhằm giúp lấy đi những tri giác sai lầm nơi người ấy, và có thể đem lại hòa giải, trong phạm vi bàn hữu
lứa đôi, gia đình, cộng đồng, quốc gia, xã hội, và để xây dựng tăng thân làm nền tảng cho sự thực tập của nhiều người. Mình có thể thêm vào những cái như vậy. Nó cũng thuộc về phạm vi của giới thứ tư, là mình phải dùng con mắt, lỗ tai của mình để quán chiếu, để xúc chạm được những cái nỗi khổ niềm đau của người khác, của những cái nhóm người khác. Và lúc đó mình có thể sử dụng được dễ dàng các pháp ái ngữ và lắng nghe. Và khi sử dụng được ái ngữ và lắng nghe thì mình có thể giúp những người kia lấy ra khỏi những cái tri giác nó làm cho họ đau khổ. Và do đó mình có thể đem lại cái sự hòa giải trong phạm vi lứa đôi, trong phạm vi bằng hữu, trong phạm vi gia đình, trong phạm vi cộng đồng, quốc gia và xã hội. Và nhất là mình có thể tạo dựng ra được một cái đoàn thể, một cái tăng thân. Một tăng thân đẹp, một tăng thân có hùng, có lực, có thể làm chỗ nương tựa tu tập cho nhiều người. Đó là một vài ý có thể có trong khi đọc lại giới thứ tư, quý vị có thể đem vào trong đó. I vow to practice looking deeply, to see the suffering and difficulties in the other person, so that my practice of loving speech and compassionate listening can help remove my wrong perception in myself, in my groups, and in others, and bring about peace and reconciliation in our relationship with friends, family, community, nation, society, and to help build sanghas, supporting the practice of many people. Tức là khi mình thực tập ái ngữ và lắng nghe, không những mình giúp lấy ra được những cái tri giác sai lầm và những cái khổ đau của người kia, mà mình cũng có thể lấy ra khỏi mình những cái tri giác sai lầm và những khổ đau của mình. Và như vậy thì cái giới thứ tư này nó sẽ sâu hơn. Vậy cho nên quý vị nhớ ráng đem tất cả những cái chiều sâu này đi vào giới thứ tư. Giới luật cao siêu mầu nhiệm. Và đưa 4 cái giới của thập thiện vào. Con nguyện không nói dối, không nói lời thêu dệt, không nói lời hai chiều và không dùng lời ác ngữ, không phỉ báng và chua chát, không nói những lời nịnh nọt. Con tập nói sự thật như thế nào để người kia có thể chấp nhận được? Con nguyện nói sự thật như thế nào để người kia có thể chấp nhận được? Nếu mà không đàng hoàng thì nói người kia đứng tim chết liền. Bây giờ báo một cái tin, dầu là tin mừng, người kia vừa trúng số đậu đắc thì ông ta cũng có thể đứng tim chết liền. Hay là báo một cái tin báo tin dữ mà không biết cách báo thì người kia cũng có thể xíu để chết luôn. Cho nên nói sự thật cũng khó, chứ phải dễ, phải học. Con tập nói sự thật như thế nào để người kia có thể chấp nhận được và để có thể tưới tẩm được những hạt giống hiểu biết, tha thứ, bao dung của những người nghe con. Giới thứ tư là một cái phương tiện làm hạnh phúc rất lớn. Và mỗi người trong chúng ta đều có thể tu tập để có thể sử dụng được lời nói của chúng ta để làm hạnh phúc cho người, cho đời. Lời nói có thể giết người, lời nói có thể tạo ra khổ đau rất là nhiều, nhưng mà lời nói có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc, hòa giải được.